Xin chào các bạn, để mình bắt đầu video này với lời chúc mừng năm mới tới các bạn. Chúc các bạn và gia đình một năm mới vui vẻ, mạnh khỏe và tràn đầy hạnh phúc. Và xin các bạn đừng hỏi về thứ đằng sau mình. Đây là một sai lầm xảy ra trong dịp Tết mà mình sẽ kể về nó sau. Quay trở lại với nội dung chính thì đợt nghỉ Tết vừa rồi mình có lân la trên YouTube và có xem được vlog của anh Lại Người Chân. Không biết các bạn đã nghe chưa, nhưng mà mình có vô tình xem được về cái vlog du lịch của anh đến Triều Tiên ấy. Nhưng video này rất là thú vị bởi vì là Triều Tiên từ lâu đã là một quốc gia khá kín tiếng thế giới bên ngoài. Những câu chuyện thực tế về điều kiện sinh sống của người dân này, rồi cơ sở hạ tầng, luật pháp hay chính trị của quốc gia này luôn là một chủ đề thu hút nhiều sự quan tâm của cộng đồng quốc tế. Và từ những video mình xem này, hệ thống đề xuất của YouTube đã làm việc tuyệt hảo khi nó đưa mình đến một vụ việc cực kỳ nghiêm trọng về một công dân Mỹ đến du lịch tại Triều Tiên vào năm 2016. Người này sau đó bị cáo buộc ăn cắp một tấm biểu ngữ tuyên truyền và bị kết án 15 năm tù khổ sai bởi tòa án Triều Tiên. Sau nhiều nỗ lực đàm phán giữa hai nước thì cuối cùng vào năm 2017, người này được trả về Mỹ nhưng với tình trạng là sống dở chết dở, hay cụ thể hơn là sống thực vật, và rồi qua đời cũng không lâu sau đó. Chính cái vụ việc này đã thổi bùng mâu thuẫn ngoại giao giữa hai nước Mỹ và Triều Tiên vốn đã chẳng vui vẻ gì, nay lại càng căng thẳng đến một tầm cao mới. Sự việc này nghiêm trọng đến nỗi đến tận bây giờ là năm 2026, đã 10 năm trôi qua nhưng Mỹ vẫn cấm công dân của mình du lịch tới Triều Tiên. Vâng, và vụ việc mình đang nói đến ở đây là vụ việc về Otto Warmbier, một ví dụ điển hình về việc một thảm kịch nhân đạo cá nhân có thể dẫn tới những biến đổi sâu sắc trong quan hệ địa chính trị giữa hai quốc gia. Hãy cùng tìm hiểu nhé. Đầu tiên chúng ta cần bắt đầu với thông tin về Otto Warmbier đã. Thì Otto Frederick Warmbier là một sinh viên đại học người Mỹ, sinh ngày 12 tháng 12 năm 1994 tại Ohio. Từ những ngày học trung học, anh đã được biết tới là một nam sinh chăm chỉ, học giỏi và rất là nổi tiếng ở trường. Anh tốt nghiệp trung học với tư cách là Á khoa nhé, và rồi theo học văn bằng kép là 2 bằng luôn ấy, là một về thương mại và một về kinh tế tại Đại học Virginia, một trong đại học công lập hàng đầu Hoa Kỳ, tức là anh học rất giỏi và cũng khá là nổi tiếng ở trường. Đi kèm với tài năng của mình, Otto cũng có một đam mê cháy bỏng với việc khám phá các quốc gia trên thế giới. Anh từng đi qua Israel này, Ecuador này, Cuba và các nước châu Âu trước khi tới Triều Tiên. Để mà nói rõ ràng chuẩn chỉ thì trước năm 2017, Mỹ không hề cấm công dân của mình đi tới Triều Tiên. Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã nhiều năm khuyến cáo công dân không nên du lịch tới quốc gia này vì những rủi ro rất là cao, bao gồm như là bị bắt giữ và giam giữ này, gặp các rủi ro về an toàn cá nhân và sẽ chỉ nhận được những hỗ trợ hạn chế từ chính quyền Mỹ khi ở đây mà thôi. Tóm lại, lời khuyến cáo này giống như kiểu là đấy, tôi đã bảo anh nhé là rất nguy hiểm rồi, còn nếu như anh vẫn cố tình cố chấp đi thì có gì anh tự chịu. Và đương nhiên rồi, với đam mê của mình, Otto bất chấp những lời cảnh cáo này. Cuối năm 2015, Otto đặt một tour du lịch Triều Tiên thông qua Young Pioneer Tours, một công ty du lịch có trụ sở tại Trung Quốc. Đây là một công ty nổi tiếng với các tour giá hợp lý nhưng đem lại những trải nghiệm rất là đặc biệt. Ví dụ như là trên màn hình các bạn thấy là họ có tour Philippines 8 ngày 7 đêm này, nơi du khách có thể trải nghiệm xem đóng đinh người thật, khám phá những quan tài treo trên núi và các trải nghiệm nhớ đời khác chỉ với giá 1.395 đô một người, tức là khoảng đâu đó 36 triệu. Thậm chí slogan của công ty này còn là những điểm đến mà mẹ bạn sẽ muốn bạn tránh xa. Thực ra nghe cũng thú vị phết, hay là... Thì đó, công ty này đã có kinh nghiệm nhiều năm trong việc đưa du khách tới Triều Tiên rồi, và đây cũng là một trong những tour nổi tiếng nhất của họ. Qua công ty này, Otto và 10 công dân Hoa Kỳ khác đã bay từ Bắc Kinh đến Triều Tiên vào ngày 29 tháng 12 năm 2015. Khi đến Triều Tiên, những du khách này đã tham quan những địa danh nổi tiếng ở đây và rồi đón giao thừa tại quảng trường Kim Il Sung. Sau khi đón giao thừa, họ trở về khách sạn quốc tế Yankado để nghỉ ngơi. Và cũng chính tại khách sạn này, Otto bị cáo buộc lấy trộm một tấm biểu ngữ tuyên truyền tại khu vực dành riêng cho nhân viên khách sạn. Nội dung tấm biểu ngữ này mình có đưa lên để cho Google dịch thì có ghi là hãy trang bị cho mình một tinh thần yêu nước thật vững vàng. Với cái khoảng phía trước bị che mất, cái đoạn che mất này là tên của nhà lãnh đạo Kim Jong-il. Vậy tổng thể tấm biểu ngữ này sẽ có nội dung hãy trang bị cho mình tinh thần yêu nước thật vững vàng của Kim Jong-il. Bạn nào mà học tiếng Hàn thì có thể khẳng định và xác nhận lại giúp mình nhé. Với những bạn không biết thì tại Triều Tiên, bất cứ hành động nào làm tổn hại đến tên của lãnh đạo tối cao nước này đều bị coi là thiếu tôn kính và được phân loại là tội ác nghiêm trọng, bất kể người gây ra tội ác đó là người nước ngoài hay người Triều Tiên. Hậu quả là vào ngày 2 tháng 1 năm 2016, Otto Warmbier đã bị 2 nhân viên an ninh dẫn đi khi đang làm thủ tục tại sân bay quốc tế Bình Nhưỡng. Kể từ khi bị bắt, Otto bị cắt hoàn toàn liên lạc với gia đình của mình và các cơ quan lãnh sự trong nhiều tuần liền. Mãi đến 22 tháng 1 năm 2016, Triều Tiên mới công bố việc giam giữ một sinh viên Hoa Kỳ vì thực hiện hành động thù địch. Trong đoạn video camera an ninh được công bố, chúng ta có thể thấy hình dáng của một người đàn ông mờ nhạt
đang gỡ tấm biểu ngữ và đặt xuống sàn. Tuy nhiên cái hình ảnh này nó quá là mờ, dẫn đến nhiều người cho rằng bấy nhiêu đây không thể nào đủ để kết tội Otto được. Đến ngày 29 tháng 2 năm 2016, một buổi họp báo được Triều Tiên công bố. Tại đây, Otto đã thú nhận hành vi phạm tội của mình. Việc liệu những lời thú tội này có phải là đến từ thật tâm Otto hay là do anh ta đang bị đe dọa, bị ép thì mình sẽ để các bạn đánh giá qua đoạn video ngắn này nhé. On the early morning of January 1st, 2016, I committed my crime of taking out the important political slogan from the staff-only area of the Angakdo International Hotel. I have been very impressed by the Korean government's humanitarian treatment of severe criminals like myself. For your forgiveness, please, I have made the worst mistake of my life. Đương nhiên cũng cần phải nói rõ là đoạn video này không thể hiện đầy đủ toàn bộ những gì diễn ra tại buổi họp báo, nên là chúng ta cũng không thể dựa vào đó để đánh giá toàn bộ sự việc được. Cái mà chắc chắn đã xảy ra là vào ngày 16 tháng 3 năm 2016, Tòa án tối cao Triều Tiên đã kết tội Otto Warmbier 15 năm tù khổ sai vì tội lật đổ chính quyền, một bản án được cộng đồng quốc tế đánh giá là quá nặng và vô lý. Và một điều kỳ lạ là sau khi kết án, Otto gần như biến mất hoàn toàn suốt 17 tháng trời. Gia đình anh tại Mỹ không nhận được bất cứ thông tin nào về con trai mình. Mãi tới tháng 6 năm 2017, các quan chức Triều Tiên mới thông báo cho đại diện Hoa Kỳ rằng Warmbier đã rơi vào trạng thái hôn mê ngay sau khi phiên tòa từ tháng 3 năm 2016 diễn ra. Triều Tiên tuyên bố rằng anh bị ngộ độc thực phẩm và đã bất tỉnh sau khi uống một viên thuốc ngủ, và vào ngày 13 tháng 6 năm 2017, Triều Tiên ra quyết định trao trả lại Otto Warmbier cho phía Hoa Kỳ bởi vì lý do nhân đạo. Tuy nhiên, sau khi trở về Mỹ, các bác sĩ ở Mỹ lại cho rằng không có bằng chứng nào về việc ngộ độc thực phẩm, mà thay vào đó anh đã gặp phải một chấn động gây ngưng tim hoặc ngưng hô hấp, dẫn đến não thiếu oxy trong một khoảng thời gian dài. Các kết luận này khác hẳn với những thông tin phía Triều Tiên đưa ra. Một điều đáng buồn hơn là 6 ngày kể từ khi trở về nhà, vào ngày 19 tháng 6 năm 2017, Otto Warmbier chính thức qua đời tại bệnh viện ở Ohio. Cái chết của anh là giọt nước tràn ly dẫn đến một cuộc khủng hoảng ngoại giao sâu sắc. Tổng thống Hoa Kỳ lúc bấy giờ là ông Donald Trump đã kịch liệt lên án sự tàn bạo của Triều Tiên. Và về phía Triều Tiên thì họ cho rằng đây là một kịch bản dàn dựng từ phía Mỹ nhằm chống lại họ. Hai bên đôi co qua lại dẫn đến căng thẳng càng ngày càng leo thang. Và cũng bởi vì sự kiện này mà Hoa Kỳ đã chính thức chuyển đổi từ cảnh báo sang cấm hoàn toàn công dân nước mình tới Triều Tiên. Tháng 9 năm 2017, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ chính thức ban hành lệnh cấm sử dụng hộ chiếu Hoa Kỳ để du lịch đến, qua hoặc trong Triều Tiên. Bất cứ ai cố tình vi phạm sẽ có thể phải đối mặt với những hậu quả pháp lý khi nhập cảnh về Mỹ. Chỉ có một số trường hợp rất đặc thù như là ngoại giao này, nhân đạo hoặc là báo chí mới có thể được phê duyệt mà thôi. Cùng với đó, nhiều khuyến cáo đáng sợ cũng được Bộ Ngoại giao Mỹ đăng tải, trong đó có khuyến nghị công dân hãy soạn thảo sẵn di chúc và chỉ định người thụ hưởng bảo hiểm hoặc người được ủy quyền phù hợp cho những công dân Mỹ đang ở Triều Tiên. Và sau khi lệnh cấm được đưa ra thì nó liên tục được gia hạn đến tận bây giờ là năm 2026 và khả năng vẫn sẽ được tiếp tục gia hạn trong tương lai gần. Ngoài phản ứng từ phía chính phủ Hoa Kỳ thì phía gia đình Otto Warmbier cũng đã khởi kiện Triều Tiên vì cái chết của con trai họ và đã thắng kiện khi mà vào tháng 12 năm 2018, Tòa án Liên bang Hoa Kỳ đã đưa ra phán quyết yêu cầu Triều Tiên phải bồi thường hơn 501 triệu đô, quy đổi ra là khoảng 13.000 tỷ Việt Nam đồng vì những gì họ đã gây ra với Otto Warmbier. Mặc dù vậy thì phía Triều Tiên không công nhận phán quyết này, chính vì thế không có số tiền nào được Triều Tiên trực tiếp chi trả cả. Tuy nhiên, gia đình Otto sau đó đã theo đuổi vụ kiện và thực tế đã thu được một số tiền nhất định thông qua việc tịch thu các tài sản của Triều Tiên tại Mỹ. Trong đó có một con tàu chở hàng bị Mỹ tịch thu này, một tài khoản ngân hàng bị đóng băng ở New York và một số tiền khác của Triều Tiên tại các tài khoản ngân hàng ở Mỹ. Mặc dù trên thực tế cái số tiền họ thu về không quá nhiều và chắc chắn không là gì so với phán quyết nửa tỷ đô của tòa án cả, nhưng mà dù sao đây cũng là một bước tiến nhất định trong quá trình tìm lại công lý của gia đình Otto Warmbier. Ngoài cái vụ kiện từ phía gia đình Otto và lệnh cấm du lịch đến từ phía chính phủ Hoa Kỳ, thì Hoa Kỳ còn ban hành hai đạo luật khác được đặt theo tên Anh. Đầu tiên là đạo luật trừng phạt và thực thi hạt nhân Triều Tiên Otto Warmbier được ký vào năm 2019. Đạo luật này áp dụng trừng phạt kinh tế khắt khe đối với Triều Tiên với mục đích là gây áp lực lên chương trình hạt nhân của nước này. Các biện pháp chính gồm có trừng phạt cả ngân hàng và tổ chức tài chính nước ngoài giao dịch với Triều Tiên, cấm hoạt động xuất khẩu năng lượng cho Triều Tiên và phong tỏa tài sản của bất cứ cá nhân tổ chức nào hỗ trợ chương trình vũ khí của Triều Tiên. Sau đó vào năm 2022, một đạo luật khác được ký mang tên Đạo luật Otto Warmbier về chống kiểm duyệt và giám sát tại Triều Tiên với mục tiêu là phá bỏ bức tường thông tin của Triều Tiên và hỗ trợ người dân nước này cập nhật thông tin từ phía thế giới bên ngoài. Các biện pháp chính bao gồm
cấp ngân sách 10 triệu đô mỗi năm trong vòng 5 năm để tăng cường phát sóng radio và nội dung số về Triều Tiên. Cùng với đó là phát triển các công cụ để giúp người dân Triều Tiên vượt qua được sự kiểm duyệt và giám sát Internet của chính phủ. Sau cái vụ việc này, khỏi phải nói, mối quan hệ ngoại giao giữa Hoa Kỳ và Triều Tiên vốn đã căng thẳng, nay lại càng căng thẳng hơn. Và mặc dù bây giờ đã năm 2026 rồi, nhiều chuyển biến đã có phần tích cực hơn diễn ra với ngoại giao hai nước, nhưng mà lệnh cấm công dân Mỹ du lịch ở Triều Tiên cùng với những lời cảnh báo rợn tóc gáy vẫn tiếp tục được duy trì, cho thấy cái nhìn đề phòng của Mỹ đối với Triều Tiên. Đó thì sau khi đọc vụ này, mình sẽ không vội đưa ra kết luận nào cả, bởi vì thực ra thì những cái thông tin mình tìm hiểu được trên các mặt báo hầu hết là đến từ phía Mỹ. Còn Triều Tiên bởi vì họ kín quá, cái thông tin họ đưa ra cũng nhỏ giọt quá, thành ra là mình cũng không có cái nhìn nó toàn diện nhất về cái vụ này đến từ cả hai phía. Còn không biết các bạn thấy thế nào? Qua cái vụ này thì các bạn có những cái thông tin gì khác hay không? Và liệu các bạn nghĩ rằng ô tô Wamir có đáng bị như vậy hay không? Và liệu bên nào là bên đang đúng trong cái trường hợp này? Thế thì lại comment phía bên dưới nhé. Hy vọng là qua video các bạn đã có những cái thông tin hữu ích mới. Còn giờ thì tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại video sau. Mình là Dương G. Thế nhá. Bye bye.